Chào đón các bạn quay trở lại với The Thao Vision Channel. Hôm nay tôi rất vui được quay trở lại với một chủ đề mới. 3 nỗi sợ khiến bạn mãi không đạt được ước mơ của mình và cách để có thể buông bỏ những nỗi sợ này, giúp bạn sống một cuộc đời như bạn mong muốn. Nào chúng ta hãy cùng bắt đầu chủ đề hôm nay nhé. Có bao giờ bạn đặt ra cho mình câu hỏi, bạn có những nỗi sợ nào trong cuộc sống? Hay những nỗi sợ này có ảnh hưởng ra sao đối với cuộc sống của bạn? Và nguyên nhân nào khiến bạn có những nỗi sợ này? Con người chúng ta, ai cũng có những nỗi sợ. Nỗi sợ là một phản ứng bình thường giúp chúng ta cẩn trọng hơn, có sự chuẩn bị và tự vệ cần thiết để có thể đối phó với những điều có thể xảy ra. Tuy nhiên, nếu nỗi sợ này quá lớn, nó có thể áp đảo, ngăn cản chúng ta sống một cuộc sống như chúng ta mơ ước và khó có thể phát huy được hết tiềm năng của bản thân. Sau đây là 3 nỗi sợ tôi cho rằng chúng ta cần phải vượt qua để có thể sống một cuộc đời như mình mơ ước. Nỗi sợ đầu tiên là nỗi sợ bị đánh giá, phán xét từ người khác. Cuộc sống này luôn tồn tại với những đánh giá, phán xét dù chúng ta có thích hay không. Thường những ai hay phán xét, chê bai người khác là những người cảm thấy bất an với chính bản thân họ, hoặc điều bạn làm hay chia sẻ kích hoạt một điều gì đó tiêu cực trong họ. Những người này thường có xu hướng phán xét, chỉ trích, hạ thấp người khác để cảm thấy mình có giá trị hơn. Dù bạn có đưa ra một lựa chọn có vẻ an toàn nhất hay là một điều mà bạn nghĩ rất thú vị, ý nghĩa, thì cũng sẽ luôn có một ai đó phán xét, chỉ trích bạn. Bạn sẽ khó có thể đưa ra được một quyết định nào cho cuộc sống của mình nếu không buông bỏ được nỗi sợ bị phán xét, lo lắng những điều người khác nghĩ về mình. Đối với tôi cũng vậy. Trước khi bắt đầu những chia sẻ trên YouTube, tôi cũng sợ bị phán xét và những bình luận tiêu cực đến từ người khác. Tuy nhiên, sau nhiều lần trì hoãn, tôi đã có đủ can đảm để bắt tay vào làm những video clips đầu tiên chia sẻ về những điều tôi cho là có ý nghĩa. Có một vài cách dưới đây giúp tôi vượt qua được nỗi sợ bị phán xét từ người khác. Thứ nhất, luyện tập ghi nhận những lời khen chê với một tâm bình thản, không vội phản ứng theo cảm xúc nhất thời, mà bình tĩnh xem xét liệu có học được gì từ những phán xét đánh giá đó hay không. Nếu có, hãy tìm cách làm tốt hơn. Nếu không, hãy bỏ ngoài tai những lời phán xét đó, vì bạn biết những điều đó không giúp ích cho sự phát triển của bạn. Điều thứ hai, chúng ta nên nhớ rằng không phải ai khác mà là chính mình mới có thể hiểu được ước mơ của bản thân là gì, và cũng là người duy nhất có thể thay đổi cuộc sống của bản thân bằng những hành động cụ thể. Từ đó chúng ta kiên định hơn với con đường mà mình đã chọn và làm những điều chúng ta cảm thấy có ý nghĩa. Điều thứ ba, thay đổi hướng tập trung. Có nghĩa là thay vì lo lắng sợ hãi người khác suy nghĩ về chúng ta có thể tập trung vào những điều khiến mình cảm thấy được sống có ý nghĩa, cảm thấy vui vẻ và tràn đầy năng lượng. Điều thứ tư, tránh xa những người hay chỉ trích, chê bai với mong muốn hạ bệ người khác. Dành thời gian quý báu có hạn của mình, gặp gỡ, học hỏi những người có cùng hướng đi hay có kinh nghiệm và những thành công nhất định về mảng mà mình quan tâm, và từ đó được truyền cảm hứng. Nỗi sợ thứ hai là nỗi sợ mình không đủ tốt hay không đủ giỏi. Nỗi sợ này cũng là một nỗi sợ khá phổ biến ở mỗi chúng ta. Từ ngày đi học, có thể chúng ta đã luôn phải chịu những áp lực về điểm số, áp lực khi bị so sánh với con nhà người ta, và không biết từ lúc nào chúng ta đã cho phép những điểm số, bằng cấp hay so sánh chủ quan của người khác định nghĩa về chính mình.
Nỗi sợ mình không đủ giỏi, không đủ tốt có thể khiến mỗi lần chúng ta muốn làm một điều gì đó sẽ xuất hiện những câu hỏi trong đầu, ví dụ như: tôi là ai để có thể làm điều đó? Ở ngoài kia có rất nhiều người giỏi hơn tôi làm điều đó rồi, vậy tại sao tôi lại làm điều tương tự? Nếu bạn không vượt qua được nỗi sợ này, bạn sẽ khó lòng có thể làm được những điều hướng về ước mơ, hướng về một cuộc sống mà bạn mơ ước, mà sẽ mãi dậm chân tại chỗ trong vòng an toàn của bản thân. Những cách sau đây có thể giúp bạn vượt qua được nỗi sợ mình không đủ giỏi. Thứ nhất, hiểu rõ điểm mạnh, điểm yếu của bản thân, từ đó phát huy những điểm mạnh của mình. Nếu bạn không biết những điểm mạnh của mình là gì, bạn có thể hỏi những người thân xung quanh hay những người đồng nghiệp, những người bạn mà bạn tin tưởng. Từ đó góp nhặt lại xem những điểm nào mà họ thường nhắc đến là điểm mạnh của mình. Điều thứ hai giúp bạn vượt qua được nỗi sợ mình không đủ giỏi, đó là bạn thay đổi hướng tập trung của mình vào những điều bạn cảm thấy hào hứng và có động lực. Ví dụ, để bỏ lại cuộc sống trước đây của tôi ở Việt Nam và bắt đầu chuyển sang Đức định cư, đối với tôi là một điều không hề đơn giản. Tuy nhiên, thay vì hướng tập trung của mình vào những điều tiêu cực, những điều khiến tôi cảm thấy lo lắng, sợ hãi, tôi chuyển hướng tập trung của mình vào những điều khiến tôi cảm thấy hào hứng và có động lực. Ví dụ như, tôi sẽ được trải nghiệm một môi trường sống hoàn toàn mới. Điều thứ ba đó là chúng ta không ngừng học hỏi, đầu tư cho bản thân để có thể phát triển hơn, không để mình rơi vào thế bị động chỉ vì thiếu kiến thức hay hiểu biết. Thời đại ngày nay, chúng ta có thể tận dụng được rất nhiều những nguồn thông tin trên Internet. Tuy nhiên, chúng ta cũng cần chọn lọc những nguồn thông tin, kiến thức đã được kiểm chứng và có thể tin cậy. Cách thứ tư có thể giúp bạn vượt qua được nỗi sợ mình không đủ giỏi, đó là bắt tay vào làm điều đó. Trăm hay không bằng tay quen. Hiểu rõ rằng kiến thức, lý thuyết là quan trọng. Tuy nhiên, chúng ta chỉ có kinh nghiệm ở mảng mà mình quan tâm khi thực sự bắt đầu vào làm điều đó. Nếu tôi chỉ mãi lo lắng, sợ hãi mình không đủ giỏi, thì tôi sẽ không nộp đơn xin việc với vốn tiếng Đức rất ít ỏi của mình và đạt được công việc đầu tiên chỉ sau 3 tháng tôi mới sang Đức. Tôi vẫn còn nhớ những ngày đi làm đầu tiên, tiếng Đức của tôi chưa nhiều, ngồi họp, không hiểu hết những điều đồng nghiệp đang bàn luận. Tôi cũng có rất nhiều căng thẳng. Tuy nhiên, khi tôi có can đảm bước vào một lĩnh vực hoàn toàn mới và làm công việc đó, tôi đã có cơ hội để góp nhặt những kinh nghiệm đầu tiên, học hỏi từ những người đồng nghiệp của mình, làm quen với công việc. Tôi đã có được những kinh nghiệm công việc đầu tiên tại Đức. Nỗi sợ thứ ba mà chúng ta cần vượt qua để có thể sống một cuộc đời như chúng ta mong muốn, đó chính là nỗi sợ bị thất bại. Con người chúng ta thường ai cũng sợ đi ra khỏi vùng an toàn của mình, xa khỏi những điều chúng ta đã quen thuộc để đi đến những nơi mà chúng ta không hề biết có những gì đang chờ đón mình. Đây là một nỗi sợ phổ biến đến từ những trải nghiệm trong cuộc sống của bạn. Có thể là những lần bạn thi trượt vào trường mà bạn mong muốn, hay không đạt được công việc mà mình ước mơ. Dần dần chúng ta có một nỗi sợ, đó là chúng ta không đạt được điều mà mình mong muốn. Từ đó chúng ta cũng sợ bước ra khỏi vùng an toàn của mình để bắt đầu làm một điều gì mới. Cách mà tôi cảm thấy hiệu quả để có thể vượt qua được nỗi sợ thất bại, đó là thay đổi cách chúng ta suy nghĩ về thất bại. Nếu bạn nghĩ rằng không có thất bại mà chỉ có những trải nghiệm không mấy dễ dàng, tuy nhiên chúng ta sẽ học hỏi được từ những điều đó và có thể phát triển trên chặng đường đi đến mục tiêu. Cuộc sống này là một
tiến trình chúng ta học hỏi và không ngừng phát triển. Việc mắc những sai lầm hay phạm lỗi là một điều rất bình thường. Điều tạo nên sự khác biệt đó là ai sẽ học hỏi từ những sai lầm vấp ngã đó và đứng lên làm lại để có thể hướng về mục tiêu mà mình mong muốn. Một cách nữa có thể giúp chúng ta vượt qua nỗi sợ thất bại đó là chúng ta lập ra một kế hoạch rõ ràng với những mục tiêu ngắn hạn và dài hạn cụ thể. Khi bạn có những mục tiêu rõ ràng, bạn dần xây dựng được một kế hoạch để có thể đạt được mục tiêu đó và cũng có thể tập trung hơn, đi đến mục tiêu đó một cách dễ dàng hơn. Khi chúng ta yêu thương bản thân, chấp nhận chính mình còn nhiều khiếm khuyết, tuy nhiên luôn cố gắng hoàn thiện hơn mỗi ngày, ôm ấp những sai lầm vấp ngã của bản thân, coi đó là hành trang cần thiết để có thể phát triển. Khi chúng ta yêu được bản thân của mình, chúng ta cũng sẽ bao dung với bản thân hơn và cũng có thể bao dung được với người khác. Tôi hy vọng đến đây bạn đã có cho mình một cái nhìn rõ hơn về cách vượt qua những nỗi sợ trong cuộc sống để có thể đạt được những điều mà bạn mơ ước. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và theo dõi những chia sẻ vừa rồi của tôi về chủ đề này. Nếu các bạn thấy những chia sẻ vừa rồi có giá trị, vui lòng nhấn like, theo dõi và chia sẻ cho những người khác. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn vào những chủ đề sắp tới.